Phim Núi và Biển của tôi của Đàm Tùng Vận đứng đầu bảng xếp hạng nhưng nhận được nhiều ý kiến trái chiều. Núi và Biển phá vỡ những khuôn mẫu quen thuộc của phim cổ trang với cốt lõi triết học về tam mệnh, định mệnh là sự ra đời, định mệnh là sự lựa chọn và định mệnh là sự trưởng thành. Ba người phụ nữ, từ những người lao động nhập cư ở Thâm Quyến đến việc hỗ trợ lẫn nhau và cùng nhau vươn lên, được khắc họa trong phim. Nhân vật Phang Oan Chư do Đàm Tùng Vận thủ vai tuyên bố, định mệnh do trời định, nhưng tôi tự tạo nên con đường của mình, trong khi hình ảnh người cha đầy tình thương do Wang Jin Song thể hiện với câu nói, gia đình tích lũy việc thiện sẽ luôn có hương thơm trường tồn, đã khiến nhiều người xúc động rơi nước mắt trên mạng. Bộ phim này, một lời tri ân dành cho những người bình thường đang nỗ lực vươn lên, cho thấy núi non tượng trưng cho gánh nặng trên hành trình của họ, còn biển cả tượng trưng cho khát vọng rộng lớn của họ. Bộ phim cổ trang Núi và Biển của tôi ra mắt vào tháng 3 năm 2026 đã lập kỷ lục trong năm với tỷ lệ người xem cao nhất đạt hơn 3,44% trên kênh CCTV8 và tổng số người xem trên tất cả các nền tảng lên đến hơn 941 triệu người. Tuy nhiên, tác phẩm này vốn được hãng thông tấn Tân Hoa Xã khen ngợi lại vướng vào tranh cãi với nhiều ý kiến trái chiều. Phim nhận được điểm số 6.6 trên Douban với nhiều đánh giá trái chiều từ người xem. Tôi luôn tin rằng những điểm nổi bật và tranh cãi của bộ phim này về cơ bản là sự xung đột giữa hai kỳ vọng của khán giả đối với những câu chuyện truyền cảm hứng lấy bối cảnh ở một thời đại đã qua. Cả sự nổi tiếng và những lời chỉ trích đều có thể lý giải được. Được truyền thể từ tiểu thuyết của Lương Hiểu Sinh, người đoạt giải văn học Mao Đôn, bộ phim có sự tham gia của các diễn viên Đàm Tùng Vận, Dong Trinh và Si Wang. Phim được công chiếu lần đầu tiên vào tháng 3 trên khung giờ vàng của CCTV8 và phát sóng đồng thời trên Youku. Câu chuyện tập trung vào ba người phụ nữ đến từ những hoàn cảnh và xuất thân khác nhau trong thời kỳ hỗn loạn của thế kỷ trước. Bắt đầu từ những người lao động nhập cư ở Thâm Quyến, họ hỗ trợ lẫn nhau khi cùng nhau trưởng thành và đạt được những thành công. Cốt truyện chính xoay quanh Phang Oan Chư, do Đàm Tùng Vận thủ vai, trải dài 30 năm cuộc đời để khắc họa tinh thần bất khuất của những người bình thường không chấp nhận số phận. Sau khi phát hành, các chủ đề liên quan trên Douyin, TikTok đã thu hút hơn 4 tỷ lượt xem, trở thành một trong những bộ phim cổ trang được bàn luận nhiều nhất năm. Điểm nổi bật hấp dẫn nhất của bộ phim chính là triết lý cốt lõi về ba số phận, hoàn toàn phá vỡ mô típ bi kịch thường thấy trong phim cổ trang. Ý tưởng trung tâm, số phận là do sinh ra, số phận là do lựa chọn và tu dưỡng là do trưởng thành, được thể hiện sống động qua hành trình cuộc đời của Phang Oan Chư. Là một đứa trẻ bị bỏ rơi được nhận nuôi, cô từ chối khuất phục trước số phận sau khi sự thật về nguồn gốc của mình được tiết lộ. Bắt đầu cuộc sống với tư cách là một người lao động nhập cư ở Thâm Quyến, cô phải đối mặt với nhiều sự lừa dối và khoản nợ hàng triệu đô la trên hành trình khởi nghiệp, nhưng cô luôn giữ vững các nguyên tắc đạo đức của mình, thể hiện hoàn hảo sự kiên cường của câu nói, số phận do trời định, nhưng con đường do chính mình tạo nên. Điều đáng chú ý hơn nữa là sự khắc họa dàn nhân vật nữ trong phim. Không có những màn đấu đá kịch tính giữa các nhân vật nữ, chỉ có sự hỗ trợ và giúp đỡ lẫn nhau. Ly Hoan, do Dong Trinh thủ vai, rất trung thành và tận tụy chăm sóc mẹ chồng mù thay cho vị hôn phu đã khuất của mình, thể hiện một tình yêu sâu sắc vượt qua cả huyết thống. Hao Chiên Chiên, do Si Wang thủ vai, trải qua quá trình tự thức tỉnh từ một người phụ nữ phụ thuộc vào đàn ông, tuyên bố sự độc lập của mình bằng những lời nói, tôi không cần phải dựa vào đàn ông để kiếm tiền nữa. Quá trình trưởng thành của ba người phụ nữ này đều có những điểm nổi bật riêng và sắc thái ấm áp đặc biệt hiếm thấy trong các tác phẩm tương tự. Diễn xuất tinh tế của các diễn viên đã mang đến cho bộ phim một sức mạnh lay động sâu sắc. Đàm Tùng Vận đã có một màn trình diễn đột phá, hóa thân vào nhân vật từ một cô gái 18 tuổi ngây thơ đến một nữ doanh nhân 50 tuổi điềm tĩnh. Không cần dùng đến các kỹ thuật làm già hóa quá mức, cô đã truyền tải được sự minh mẫn và điềm tĩnh của nhân vật sau khi trải qua nhiều sóng gió, thông qua những thay đổi tinh tế trong ánh mắt và biểu cảm. Trong những cảnh quay với Wang Jin Song trong vai người cha, câu nói chân thành, con yêu bố của cô đã thể hiện hoàn hảo sự hòa giải giữa bản thân và gia đình, khiến khán giả rơi nước mắt. Wang Jin Song, người đóng vai người cha Meng Si-juen, là nhân vật gây xúc động nhất trong toàn bộ bộ phim. Trong cảnh ông viết thư trước khi chết, câu nói, gia đình tích lũy việc thiện chắc chắn sẽ để lại dư hương, đã vang vọng những ký ức chân thành của nam diễn viên về cha mình, mang đến cho nhân vật sự ấm áp và chiều sâu, trở thành một trong những cảnh đáng nhớ nhất trong toàn bộ bộ phim. Điều đáng chú ý hơn nữa là bộ phim không chỉ đơn thuần phản ánh thời đại mà còn sử dụng những cốt truyện sống động để làm nổi bật thực tế cuộc sống của người dân thường. Kinh nghiệm làm việc của Phang Oan Chư phản ánh chính xác hoàn cảnh của người lao động đương đại, kiên quyết khẳng định tiền thưởng cuối năm là vấn đề danh dự, khi đòi lương chưa trả, lật ngược tình thế với ông chủ cũ sau khi nghỉ việc và kiên trì vượt qua khó khăn dù bị lừa trong dự án kinh doanh. Mỗi tình tiết đều gây được tiếng vang với khán giả. Đồng thời,
Việc bộ phim khai thác động lực gia đình tập trung vào cảm giác không xứng đáng của người con gái nuôi và sự thờ ơ của người cha ruột đã khơi dậy những cuộc thảo luận sâu rộng trên mạng về tình cảm gia đình và giá trị bản thân, mang lại cho bộ phim truyền hình cổ trang này sự cộng hưởng cảm xúc xuyên thế hệ. Điều này đã giúp bộ phim nhận được lời khen ngợi từ thông tấn xã Tân Hoa Xã vì tôn vinh những người lao động bình thường. Mặc dù bộ phim chỉ là một cái nhìn thoáng qua về cuộc sống của hai người này, nhưng hành động của họ còn vượt xa hơn thế. Khi Wang Jin-song quay một đoạn phim quảng cáo dịch vụ công cộng ở vùng núi Quý Châu, Đàm Tùng Vận đã hủy bỏ 3 ngày biểu diễn quảng cáo liên tiếp để giúp ông ấy bán sách. Những đứa trẻ trên núi gọi họ là bố Mạnh và chị Phủ, và cả hai người đều đáp lại lời gọi của chúng trong khi bí mật đưa cho chúng những phong bì đỏ tiền mặt. Họ thậm chí còn tự trả tiền vé máy bay khứ hồi. Tôi hỏi một người bạn trong đoàn làm phim về mục đích của họ, và anh ấy nói đây là những lời chính xác của Song Nghĩa, những ngọn núi mà cha tôi chưa bao giờ có cơ hội nhìn thấy. Tôi sẽ đi xem chúng thay cho ông ấy. Ngày cảm động nhất là ngày kết thúc quay phim. Hôm đó, Vương Kim Tông đã viết một bức thư tay cho Đàm Tùng Vận. Giấy viết thư do khách sạn nơi đoàn làm phim ở cung cấp. Bức thư chỉ có 5 dòng ngắn ngủi. Ngày con gọi bố là bố, lần đầu tiên bố mơ thấy con gái mình đã lớn. Hôm nay, việc quay phim kết thúc và giấc mơ cũng kết thúc. Từ giờ trở đi, sẽ không ai bảo vệ con nữa, vì vậy đừng ngoái nhìn lại. Nếu con mệt mỏi, hãy nghĩ đến cơn gió trên núi, nó nhớ con đường con đã khóc. Ông Mạnh. Đàm Tùng Vận đã cho người hâm mộ xem bức thư và giữ lại một ghi chú cho riêng mình. Trưởng thành nghĩa là quay lưng lại với người khác rồi quay mặt đi khỏi chính mình. Chỉ sau khi xem xong tôi mới nhận ra rằng cái gọi là diễn xuất bùng nổ thực chất chỉ là hai người xa lạ nói tôi nhớ bạn, thay cho chúng ta. Cốt truyện có thể được diễn xuất, túi máu có thể là một yếu tố hư cấu, nhưng quả trứng thì thực sự ấm. Những vết phồng rộp trên bàn chân do đi bộ thì thực sự đau đớn, và lá thư thì đúng là nhàu nát. Số liệu người xem đã nói lên tất cả, quả thực rất ấn tượng. Vào ngày 14 tháng 3 năm 2026, Mi Mountain NC đặt tỷ lệ người xem trực tuyến 3,0508% trên CCTV8, trở thành bộ phim truyền hình đầu tiên trên CCTV8 vượt qua mốc 3% trong năm đó. Phim đã vượt qua mốc 2% ngay trong ngày phát sóng đầu tiên, và các cuộc thảo luận trực tuyến thu hút hơn 1 tỷ lượt xem. Cùng tháng đó, bộ phim truyền hình giả tưởng Serial của cô cũng đạt hơn 500 triệu lượt xem chỉ trong 9 ngày. Việc có 2 bộ phim thống trị màn ảnh trong cùng một tháng là một thành tích đáng nể đối với bất kỳ ai. Tuy nhiên, khi bạn mở các nền tảng mạng xã hội, tâm trạng sẽ hoàn toàn thay đổi. Trên Douban, Weibo và Seongsu, hầu hết các lời chỉ trích đều nhắm vào Tan Song Nghĩa. Một số người nói rằng lời thoại của cô ấy cứng nhắc, diễn xuất gượng gạo và nhân vật không thực tế, trong khi những người khác trực tiếp chỉ trích cô ấy, nói rằng ngay cả đội ngũ sản xuất tốt nhất cũng không thể hỗ trợ một nữ diễn viên chính không có tâm trạng tốt. Thậm chí còn có những bình luận gay gắt hơn khi diễn cùng Wang Jin-song, diễn viên kia tràn đầy cảm xúc, nhưng cô ấy lại có ánh mắt trống rỗng và thậm chí không thể thể hiện được sự tiến triển cảm xúc cơ bản nhất. Điều này khá thú vị, cùng một bộ phim đạt được tỷ lệ người xem khổng lồ, nhưng lại bị giới phê bình đánh giá thấp. Vậy Đàm Tùng Vận đã làm sai điều gì? Hãy bắt đầu với bộ phim truyền hình Núi Tôi và Biển Tôi, được chuyển thể từ tiểu thuyết Tôi và Số Mệnh của Lương Tiêu Sinh. Phim kể về câu chuyện của Chính Vạn Chỉ, một đứa trẻ bị bỏ rơi từ vùng núi, vươn lên trở thành một nữ doanh nhân thành đạt ở Thâm Quyến. Cô vào vai một nhân vật từ 18 đến 50 tuổi, trải dài 30 năm. Thể loại phim là phim cổ trang, một thế mạnh của CCTV, và cô đóng cùng với các diễn viên kỳ cựu như Vương Kim Tông và Lưu Vi. Về mặt logic, đây lẽ ra phải là bước đệm hoàn hảo cho sự nghiệp chuyển mình của Tân Tống Vân. Cô ấy thực sự đã dốc hết sức mình để hóa thân một cô gái miền núi một cách thuyết phục. Cô ấy xuất hiện trên màn ảnh mà không trang điểm, tắm nắng đến mức da rám nắng đậm, giảm cân xuống còn 82 pound, khoảng 38 kg, và thậm chí còn đến một nhà máy điện tử để trải nghiệm cuộc sống của một công nhân dây chuyền lắp ráp. Khán giả đã thấy được tất cả những nỗ lực của cô ấy. Nhưng vấn đề là, khi nói đến diễn xuất, chỉ thái độ thôi là chưa đủ. Tất nhiên, bộ phim không phải là không có khuyết điểm, và những đánh giá trái chiều xuất phát chính từ những lời chỉ trích cốt lõi của người xem. Điểm gây tranh cãi nhất là logic lý tưởng hóa của kịch bản. Nhiều người xem cho rằng câu chuyện thành công trong kinh doanh của Phang Wan Chư dựa quá nhiều vào yếu tố bàn tay vàng và các giải pháp cho nhiều khó khăn thiếu cơ sở thực tế, khiến câu chuyện truyền cảm hứng vốn rất gần gũi trở nên kém chân thực. Đây là lý do chính dẫn đến điểm số ban đầu 6.6 trên Douban. Ngoài ra, một số người xem chỉ ra rằng sự bùng nổ gần đây của các bộ phim truyền hình lấy bối cảnh những năm 1970 năm 1990, với 6 tác phẩm tương tự được phát hành cùng lúc, dễ dẫn đến sự nhàm chán cho người xem do bối cảnh cốt truyện đồng nhất. Điều này cũng ảnh hưởng tiêu cực đến danh tiếng của bộ phim. Theo tôi, bất chấp những tranh cãi, Núi và Biển của Tôi vẫn là một tác phẩm cảm động và truyền cảm hứng mạnh mẽ cho phụ nữ.
Bộ phim phá vỡ khuôn mẫu của nhiều phim truyền hình cổ trang, nơi sự trưởng thành của phụ nữ phụ thuộc vào đàn ông, bằng cách sử dụng câu chuyện của ba người phụ nữ để cho khán giả thấy rằng sự trưởng thành của phụ nữ không bao giờ là một cuộc đấu tranh đơn độc, cũng không được cứu chuộc bởi tình yêu, mà là thông qua những lựa chọn và sự kiên trì của chính họ, và thông qua sự hỗ trợ lẫn nhau giữa những người chị em. Hình ảnh trong phim, núi là gánh nặng của quá khứ, biển là sự bao la của khát vọng trái tim, đã gói gọn một cách hoàn hảo cuộc sống của những người bình thường. Mỗi người trong chúng ta đều mang gánh nặng của quá khứ, vấp ngã và sa sút trong thời gian, nhưng không bao giờ khuất phục trước số phận. Sự tôn vinh những người bình thường đang nỗ lực vươn lên chính là cốt lõi quý giá nhất của bộ phim. Nhìn chung, điểm số 6.6 trên Douban là đánh giá công bằng nhất cho bộ phim này. Nó ghi nhận những điểm mạnh trong việc kể chuyện về nữ chính và sự cộng hưởng cảm xúc, đồng thời phản ánh một cách khách quan những thiếu sót của kịch bản. Có thể đây không phải là một kiệt tác phim cổ trang hoàn hảo, nhưng nó tri ân những người bình thường không chịu chấp nhận số phận bằng một câu chuyện chân thành. Sự ấm áp và mạnh mẽ này đủ để lay động người xem.